Trong tập trước, vợ chồng Jae Won, Chung Huyền Thanh và vợ chồng Tùng Min, Pong Chuẩn đã có dịp đổi chéo để tâm sự chuyện gia đình trên hồ Tuyền Lâm. Sau đó, chuyến xe trăng mật diệu kỳ tiếp tục đưa hai gia đình đến với một không gian lãng mạn tại Bình An Villa Resort để nghỉ ngơi. Và bây giờ, một bàn rau củ quả đang chờ hai anh chồng chế biến. Ôi cha. Wow. Nhìn là biết là phải làm cái gì rồi đấy. Làm salad. Ở đây là đã có rồi, mình chỉ việc trộn dầu với cả giấm thôi. Cái này em nghĩ chắc là mẫu đấy. Còn bên này, hai cô vợ sẽ pha chế một loại cocktail đặc biệt. Chị đoán đúng rồi đấy. Setup đẹp nhờ. Ui, hoa đẹp thế. Cocktail spicy gao ba. Chị thích cái này lắm. Nó hơi cay. Đồ trưng bày có ăn được không? Mình dùng nguyên đồ trưng bày đi em. Hôm nay là hai ông chồng sẽ biểu diễn món salad để tặng cho các bà vợ. Các bà vợ rất là lười ăn rau. Đúng rồi, riêng vợ anh là không bao giờ ăn rau luôn. Chị không thích những cái gì tốt cho sức khỏe. Ớt chuông rất tốt cho sức khỏe. Chị không thích ăn nó. Em cũng thế. Quả này theo như em được biết là em không biết. Mình phải biết là nó là quả gì thì mình mới làm được các món đấy đúng không? Nhưng mà một mình anh ăn trước đi, có gì em còn... Không, hai anh em mình là ấy chứ. À, cà chua. Không phải mà. Không. Chanh dây. Sao chanh dây? Em thử người em, chanh dây. Cà chua lai chanh dây. Cà chua lại lai chanh dây. Đây gọi là cà dây. Em muốn hỏi là cái quả này là quả gì mà em từ bé giờ em chưa bao giờ thấy luôn, chưa bao giờ ăn luôn. Cà dây. Đúng rồi, đúng rồi. Đấy, trời ơi. Anh bảo là cà dây. Sư phụ. Anh đã nói là nó là cà dây mà. Em cảm ơn anh rất nhiều. Anh đã nâng tầm của em lên một cái tầng cao mới. Mình cho hết vào hay sao? Em không biết. Hay mình cho hết vào đi. Cho hết vào nhá. Ừ. Chị nghĩ chắc người ta thái cho mình thì chắc là thái đủ chứ đúng không? Mùi Ớt chuông này, gừng nè, gừng, đổ vô này. Hai anh chồng dường như rất thích thú với các loại hoa quả, còn hai cô vợ thì gặp khá nhiều lúng túng và không biết xoay sở thế nào với loại cocktail này. Không biết khi nào thức ăn nước uống mới hoàn thành và câu chuyện tâm sự đã gửi gắm lúc chiều bao giờ mới được chuyển lời đây. Cái này là 40ml. cái đấy là 50 đấy. Anh bắt đầu. Kệ đi, mình thích uống chua, mình cho thêm đi. Biết đâu xứ lại uống ngon thì sao? Hôm nay đi vợ anh nói gì đấy? Vợ anh thì nói nhiều lắm đấy. Nên là em nghĩ vợ em sẽ nói ít hơn đúng không? Đâu, Cũng nhiều mà. nhiều lắm anh ơi. Chị thì cũng nói nhiều về cái điểm mạnh của anh. Cái tính cách của anh là rất là năng động này. Biết rất là nhiều. Là suy ra là mình rất là bảo thủ, rất là cứng đầu. Chỉ có mỗi là tính bảo thủ thôi đúng không? Anh ít chia sẻ ấy. Khi mà anh gặp những cái khó khăn ấy thì anh hay tự giữ trong lòng, to hay nhỏ thì chị cũng muốn anh chia sẻ với chị nhiều hơn. Để chị cùng thấu hiểu và gánh vác với anh. Em hiểu không? Bởi vì nhiều lúc mà mình muốn chia sẻ nhưng mà bản thân mà vợ mình cũng có những cái công việc ngoài mà cũng phải suy nghĩ nhiều thì nhiều lúc cảm thấy mình chia sẻ mình cũng làm thêm cái gánh nặng cho người ta. Em hiểu anh không? Thế là lý do tại sao mà lúc nào mà có vấn đề thì hay như nào vậy là thường là anh luôn là giải quyết xong đã, xong bắt đầu mình mới nói về cái vấn đề đó. Em cũng vậy thôi, đàn ông mà mình rất ít khi mà để cái việc của mình ảnh hưởng tới gia đình. Bây giờ hai vợ cũng bắt đầu vào trọng tâm của câu chuyện gia đình. Cô Quân nói em quá hiền. Em hiền đến cái mức độ mà không có chính kiến luôn ấy. Nên là Quân muốn em thay đổi ở cái đấy thôi. Chứ còn Quân chẳng có gì là không hài lòng ở em cả. Nếu có một điều ước, chồng muốn vợ thay đổi điều gì nhất? Ai cũng có có những tật xấu thôi. Nhưng mà nói chung là về cái điểm tốt ấy, thì vợ em cũng chịu biết nghe lời. Thì cái đó có thể chấp nhận được.
nên là không thể nào ép buộc cái gì quá đáng cả. Ở nhà thì vợ chồng em hiếm khi mà gọi là cãi nhau ấy. Cái thế mạnh của vợ em là đơn giản. Thanh thì nói với cả anh bảo là em em nói nhiều quá. Có nghĩa là em lúc nào em cũng nhắc đi nhắc lại về một vấn đề ấy. Cái tính của em ấy, thì em không có cái kiểu mà quá khéo léo. Em thẳng ấy, thẳng thật ấy, nên là khi mà gặp cái vấn đề mà mình không vừa ý ấy, thì em cũng sẽ góp ý. Nhưng mà như thế thì em rất dễ bị mất lòng. Không cứ chỉ trong gia đình thôi thì em mới như thế, tại vì đóng cửa bảo nhau mà. Trước anh cũng giống như em, có nghĩa là có vấn đề gì đấy là anh nói thẳng, anh không bao giờ anh nghĩ là mình phải nói cách này hay là mình làm như nào để cho nó mọi thứ nó nhẹ lại ấy. Mà không phải. Nhưng mà về sau anh mới biết rằng là có nhiều cái mà trong gia đình mình lại càng phải tinh tế nhiều hơn. Lời của Tùng Minh rất chính xác, bởi càng thân thiết thì lại càng dễ tổn thương. Bởi thế, điều này không chỉ có các ông chồng cần để ý, mà các cô vợ cũng phải vậy. Còn một cái chuyện nữa mà chị Hoa có nói, cái sự hòa hợp ấy của anh với gia đình bên nhà chị Hoa. Cái đó là cái mà đến tận bây giờ anh không làm được. Anh phải nói một chuyện là anh không làm được. Chuyện đấy nó vẫn chưa giải quyết được thì chị cũng hơi buồn ấy. Thế nên chị duy nhất chỉ có mỗi cái đấy là chị suy nghĩ rất là nhiều về việc đấy thôi. Việc giữa Quân với cả mẹ em ấy. Thì thực ra cái chuyện đấy nó cũng giống chuyện nhà chị. Tại vì anh Quân thì cứ muốn dạy con theo cái kiểu Hiện đại ấy. hiện đại một chút xíu, còn mẹ em thì cứ theo dân gian, kiểu ngày xưa mẹ làm gì thì mẹ cứ làm theo đó. Tính anh bảo thủ. Anh sai thì anh sẽ nói là anh sai, và anh đúng thì anh nói là anh đúng. Nhưng mà nếu mà anh đúng mà muốn để anh nói rằng là anh sai, anh phải để anh làm vui lòng người khác như nhau thì anh không làm được. Nhưng mà chồng em cũng đâu có hiểu đâu, là mẹ em thì cũng chỉ đến giúp mình chỉ gọi là 1-2 ngày thôi, chứ đâu phải ở với mình mãi đâu. Đúng rồi. Mà mình lo về cái vấn đề là con mình rồi sau này sẽ hư thế này thế kia, 1 tháng làm sao mà nó đủ nhận biết được. Đúng rồi. Đúng không? Thực ra cái chuyện đấy thì phụ nữ mình sẽ hiểu hơn, nhưng mà các anh đàn ông thì hơi bị cứng nhắc về cái chuyện đấy á. Nhưng mà đôi khi thì nó cũng phải du di đi một chút chứ, đúng không? Quan điểm trái chiều trong cách dạy con cũng là một vấn đề hiện hữu trong rất nhiều gia đình. Và việc nuôi dạy một đứa trẻ đôi lúc cũng làm hòa khí trong gia đình trở nên căng thẳng, nhất là khi có sự tham gia của ông bà với những quan điểm quá khác biệt. Nhưng làm cách nào để hòa hợp được vấn đề đó thì cần rất nhiều thời gian để mỗi thành viên trong gia đình cùng ngồi lại bàn luận và cùng nhau lắng nghe, và từ đó cùng nhau đưa ra hướng giải quyết tốt nhất. Thì mẹ chị cũng vào chăm sóc mỡ và cũng xảy ra mâu thuẫn giữa anh Tùng với cả mẹ chị. Đúng là cái người ở giữa là chị hay là Thanh á thì cũng rất là khó nói, bởi bên là mẹ mình, bên là chồng mình á. Chị thấy rằng anh ấy nói quá nhiều đúng không? Nói nhiều lắm. Xong rồi em thì đứa hay quên em. Anh ấy đã tâm sự sai người rồi. Chịu thôi, phụ nữ sau khi sinh thường rất hay quên. Như đầu hành trình thì mọi người đã biết rồi mà. Em đồng cảm với anh, tại vì Đồng cảm với anh. Vợ mà có bầu có sinh con Đúng như rồi. mình cũng bị mất trí nhớ. Mình cũng bị mất trí nhớ. Để bao giờ mà kêu cũng bị. Dẫn đến việc là quên đồ hay là để đồ đâu không nhớ. Thế đấy là việc anh nghĩ là người vợ nên thông cảm. Hay quên là chuyện hoàn toàn có thể thông cảm được. Hai ông chồng đã nói vậy rồi. Thôi thì muốn biết ông xã Tùng Minh muốn vợ thay đổi những điều gì thì Phong Chuẩn chịu khó xem lại tập trước của Trăng Mật Diệu Kỳ nhé. Bây giờ mời hai cặp đôi đi ăn tối thôi nào. Ồ, sang trọng quá. Đẹp quá. Có rượu này, rượu vang này. Hai bà vợ đi đâu? Ồ. Cảm ơn ạ. Chia một cái nhỉ. Chia.
tiệc thật thịnh soạn với những giai điệu thật nhẹ nhàng vui tươi. Hy vọng hai gia đình sẽ có một đêm trăng mật thật đáng nhớ. Sáng đây lạnh thật. Hiện tại bây giờ thì Tùng Min đang đi xuống bến thuyền để tặng cho vợ một cái điều bất ngờ nho nhỏ trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì hy vọng là vợ sẽ thích. Và từ trước giờ thì Tùng chưa bao giờ Tùng thực sự nghiêm túc khi mà nói chuyện với vợ hay là bày tỏ tình cảm. Thì hy vọng là mình sẽ làm được. Chị ơi, em nhờ chị chút xíu là bây giờ chị cho em một cái khay đồ ăn sáng, xong đó chị mang cho em kèm theo cái này lên trên phòng Lily. Ok, em cảm ơn nhé. Chào em. Đồ ăn sáng. Ok, vào đi. Không được ăn sáng với vợ. Gì thế ta? Chồng ơi, sau khi ăn sáng xong thì ra bờ hồ gặp em nha. Ồ, có một lá thư này. Thư gửi
TV đi. Xong rồi ra bến tàu gặp tôi đây nha. Ra bến tàu à? Xem xong rồi ra nha. Phải xem à? Ừ. Xin chào bà xã. Anh nhớ có một lần mà anh về nhà lúc 12 giờ đêm, mà trong khi đấy là cái cổng của cái chung cư nó bị đóng. Anh ngồi bên ngoài cửa của chung cư và em ngồi bên trong. Nhưng từ lúc đấy bắt đầu anh mới nghĩ rằng là mình sẽ có phải trách nhiệm với cả cô gái này, bởi vì anh thực sự yêu em. Khi mà chúng ta bắt đầu về ở với nhau, nó rất là nhiều thứ phải lo, và không ít lần chúng ta cãi vã nhau rất là nhiều. Bản thân anh thì anh thấy rằng anh là một người rất là cố chấp và có thể hơi cứng đầu. Mỗi lần cãi nhau với cả em thì là anh là cái người luôn nói được và em sẽ là cái người mà không nói được nữa. Và anh cũng biết được rằng là cái tính của anh là nó không hề dễ chịu một chút nào đối với em. Một ngày có 24 tiếng thì em đi làm buổi sáng, anh đi làm buổi chiều. Nếu mà em đi làm buổi chiều thì anh lại làm đi làm buổi sáng. Và thực sự là kể cả khi mà không có bé mỡ thì chúng ta cũng không có thời gian dành cho nhau nhiều. Đến khi có bé mỡ nó phức tạp hơn nhiều. Anh muốn ở nhà chăm sóc em, anh muốn ở nhà chăm sóc bé mỡ. Anh cũng muốn ra ngoài làm những công việc mình thích. Anh đã đi ra khỏi nhà đến 1 tháng trời. Bây giờ bé mỡ được 3 tháng. Bản thân anh cũng cảm thấy rằng là anh chưa giúp được gì cho em cả. Có những đêm mà cả đêm em không ngủ để em cho con ăn rồi em cho con ngủ. Anh cũng đã dạy, anh cũng đã giúp em, nhưng mà bản thân được với cái bản năng của một người đàn ông thì họ sẽ không thể nào mà tinh tế và khéo đối với con giống như một người phụ nữ. Thì anh luôn nhờ em giúp. Anh biết là trong cả cái quãng thời gian bây giờ khi mà đã có bé mỡ, em đã phải vất vả rất là nhiều. Có nhiều lúc mà đêm anh nằm anh nghĩ rằng là nếu bây giờ giả sử mà không có em đi nữa thì anh sẽ phải làm như thế nào. Thực sự là anh bị bối rối về cái câu hỏi đó đối với chính mình. Vì khi chưa có em thì anh chỉ nghĩ rằng là mình vào trong này mình sẽ làm một cái gì đấy nó to lớn, mình sẽ theo đuổi cái đam mê của mình. Nhưng mà khi mà có em rồi thì tất cả những kế hoạch trước đây của anh là anh không còn nhớ gì đến nữa. Mà kế hoạch hiện tại bây giờ của anh và về sau là cùng em làm một cái gì đó nó thực sự là tốt cho chính cái gia đình của chúng ta. Sau những lời tâm sự của ông xã Tùng Miên thì đây cũng là lúc Pông Chuẩn bộc bạch những điều chưa từng nói cùng chồng. Thực ra thì từ sau khi mà sinh xong thì em cứ nghĩ là em hy sinh rất là nhiều cho anh Tùng. Và kiểu lúc nào em cũng nhắc lại cái việc đấy. Nhưng mà em quên mất là ngay từ đầu thì anh Tùng cũng phải từ bỏ rất là nhiều thứ để đến với em. Thì em quên mất cái điều đấy và em cứ luôn trách anh Tùng là tại sao lại không quan tâm đến vợ, không làm điều này điều kia cho vợ. Nhưng mà em cũng không nghĩ ra rằng là mình cũng phải làm những điều đấy cho anh Tùng. Thì thực ra đến bây giờ em mới nhớ lại những cái điều đấy và em thấy là lúc đầu đến với nhau khó khăn quá. Có nhiều những cái mà bọn em cũng không tưởng tượng là có thể đến được với nhau, nhưng mà cuối cùng vẫn ở bên cạnh nhau. Cưới nhau xong rồi những cái đấy mình quên hết. Mình không nghĩ đến những cái điều đấy nữa mà mình tự nhiên mình hay trách móc, cằn nhằn những cái điều nhỏ nhặt trong cái cuộc sống mà mình không nhớ được là lúc đầu mình đã đến với nhau như thế nào. Em cảm thấy là khi mà anh Tùng nhắc lại những cái chuyện mà hồi đầu mới quen nhau á, em không nghĩ là anh ấy vẫn còn nhớ. Min Min! Chồng Min ơi! Min! Đây! Ơi! Nhanh cái tay lên! Bà xã ơi! Nè! Thấy ghê gớm không? Nhìn anh như con vịt ấy. Ui! Đẹp không? Đẹp. Tặng bà xã. Được chứ? Để chừng á. Đây. Từ đứng đi. Rồi. Sẽ luôn ta gần bên em,
sẽ luôn là vòng tay ấm êm, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Mình ít khi có cơ hội bày tỏ tình cảm với nhau. Anh biết là từ lúc cưới cho đến tận lúc bây giờ anh làm những cái điều mà rất là có lỗi đối với em. Lúc nào anh cũng chỉ muốn là mình làm một cái điều gì đó thật là to lớn, thật là, có nghĩa là khi mà ra ngoài anh có thể tự hào với cả bạn bè rằng là bây giờ anh làm được cái điều đó cho người vợ. Nhưng mà anh quên mất rằng là có những cái điều nhỏ nhặt mà nó quan trọng hơn rất là nhiều những cái điều to lớn mà anh đang nghĩ. Nhưng thực sự là anh rất là vui và anh rất là hạnh phúc khi mà có em ở trong cuộc đời của anh. Đây có lẽ là cái lần đầu tiên anh có thể nghiêm túc nói rằng là anh xin lỗi vợ rất là nhiều. Bởi vì trong thời gian vừa qua anh đã làm những cái điều mà khiến vợ rất là buồn. Và anh hy vọng rằng là mình sẽ có nhiều khoảng thời gian để hiểu nhau hơn. Mình sẽ có những cái khoảng thời gian mình không đùa nữa, mình không nhây nữa. Anh biết là nhiều lúc mình đùa mình vui, nhưng anh muốn rằng là từ bây giờ anh sẽ phải nghiêm túc hơn, anh sẽ chăm lo cho vợ nhiều hơn. Em biết rồi. Có lẽ lúc này không một từ ngữ nào diễn tả hết được niềm hạnh phúc của Bông Chuẩn. Nhưng Tùng Min ơi, việc vợ chồng đôi lúc cần nghiêm túc thể hiện tình cảm với nhau cũng chính là những điều mà chỉ cách đây ít phút thôi, vợ anh đã tâm sự cùng chương trình. Em cũng muốn là anh thỉnh thoảng nói là anh yêu em cũng muốn là nói yêu anh, nhưng mà anh cứ hay không nghiêm túc cho nên em cũng không biết phải bắt đầu cái câu chuyện như thế nào. Cho nên là nếu được thì sau này mình có thể thỉnh thoảng tâm sự với nhau một tí thật là nghiêm túc để có thể nói được những cái câu yêu thương một cách đàng hoàng hơn. Bất cứ ra nào, bất cứ có chuyện gì nữa sẽ không bao giờ mình buông tay nhau ra nữa. Thật không? Thật. Thế không? Thế. Thế gì? Xấu rồi này. Yêu vợ nhiều. Vợ cũng yêu chồng. Chồng cũng yêu vợ. Vợ cũng yêu chồng hơn. Thương. Nhắn đâu? Nhẫn đây. Chồng đợi nắng không? Nắng. Đợi nãy giờ à? Nãy giờ. Đi đâu? Thân đứng ở góc kia kìa. Không Treo treo về đây, trên, có mỏi tay không? Mỏi chứ. Lại có một điều bí mật nữa mà trước khi tham gia hành trình, Tùng Min đã gửi gắm đến vợ. Trước đây anh cũng đã từng cầu hôn và cái việc đó nó không suôn sẻ tí nào. Em cũng biết việc đó và em không thích cái việc đó. Nhưng mà anh nghĩ là với một người phụ nữ thì cái việc đó là việc nên có. Bản thân họ cảm thấy một điều gì quan trọng đối với một người đàn ông khi mà được hỏi và mình có quyền trả lời có hay không. Anh có nói với em rằng là từ bây giờ về sau đến cuối cuộc đời bây giờ, ngày nào cũng sẽ là ngày anh cầu hôn em. Thật ra là hôm nay là anh muốn làm một cái gì đấy nó bất ngờ cho vợ, nó xứng đáng hơn. Nhưng mà anh chợt nghĩ rằng là đối với anh thì vợ anh là duy nhất thôi, và anh không muốn vợ anh giống bất cứ một người con gái nào cả. Thì em đã nói với anh rồi, em không cần một lời cầu hôn hoành tráng hay là phải máy bay hay là phải hoa hồng rồi đủ thứ. Em chỉ cần anh nói một câu chân thành với em. Rồi, bây giờ anh chỉ muốn hỏi đúng một câu thôi. Là vợ à, đây là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng em muốn hỏi vợ là suốt cả cuộc đời này, đến lúc mà anh không thể nào mà chăm lo cho em được nữa, em có muốn là người lúc nào cũng ở bên cạnh anh hay không? Em không chắc là em sẽ ở với anh đến hết cuộc đời này. Nhưng mà em tin chắc là nếu như mà
Anh có ngồi xe lăn thì em cũng sẽ là người đẩy xe lăn cho anh. Thế có được không? Em sẽ là người mua xe lăn cho anh. Sẽ luôn ta gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm êm, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh, không xa rời. Cảm giác lúc này thì chỉ có đúng một từ thôi là hạnh phúc. Và hy vọng rằng là sẽ lúc nào cũng giữ được cái tình cảm như này đối với vợ. Cảm thấy là mãn nguyện và sẽ không bao giờ hối hận với cuộc hôn nhân này. Kết thúc một hành trình trăng mật diệu kỳ với thật nhiều nước mắt, nụ cười và cả niềm hạnh phúc của những người trong cuộc. 2 ngày 1 đêm trăng mật đã để lại bao kỷ niệm ngọt ngào của hai cặp vợ chồng thật đáng yêu. Hành trình tiếp theo sẽ diễn ra tại đâu và hai đôi vợ chồng nào sẽ tham gia? Mời quý khán giả cùng theo dõi.